Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Tôi đã lấy thịt 100.000 con bò chỉ sau một đêm. Tàng trữ vào kho đông trong nhà. Mọi người gọi tôi là kẻ điên, nói bố mẹ vừa mất thì mất hết tài sản. Nhưng tôi nghe những lời này nhưng không quan tâm, bởi vì tôi biết còn 3 ngày nữa sẽ đến tận thế, mà chính mình sẽ trở thành đại sự dân tộc. Đây là tôi sẽ hấp thụ những máu thịt này, tiến hóa thành thần cấp sư tử vương. Ôi, ông chủ Lâm, 1.500 con bò của bạn, 3.000 con lợn, hơn 10.000 con gà đã bị giết hết rồi. Tổng kết tiền công đi. Cảm ơn anh, chúng ta hợp tác vui vẻ nhé. Hey, ông chủ Lâm. Vậy tôi xin phép về trước nhé. Hy vọng lần sau lại hợp tác với bạn. Lâm Đông đi tới chỗ thịt sống, vẫy tay. Những thứ này phút chốc bị hút vào không gian bí ẩn. Lâm Đông là một người tái sinh. Đời trước tận thế virus bùng phát, vì vậy, anh ta biến thành một thây ma, nhân tiện có được quyền sở hữu không gian lưu trữ. Điều quan trọng nhất là xác sống sau khi biến dị còn có thể tiến hóa, và nguồn gốc của sự tiến hóa là sự hấp thụ máu thịt. Cho nên kiếp này, Lâm Đông muốn tích trữ số lượng lớn thịt sống, chuẩn bị cho ngày tận thế sắp tới. Ông chủ, ông đã đặt xong 100.000 miếng bít tết, 10.000 xương gà, còn 10 ức gà đã về hàng rồi. Nói với các nhà cung cấp lớn tiếp tục đặt hàng. Gì? Nhưng ông chủ, vốn lưu động của chúng tôi không còn đủ nữa. Thậm chí không thể trả tiền đặt cọc. Tôi sẽ giải quyết vấn đề tiền bạc. Cô chỉ việc đặt thôi là được. À được rồi. Không còn tiền nữa còn đặt. Sao tích trữ nhiều hàng thế? Chỉ còn 10 ngày nữa là đến ngày tận thế. Phải kiếm chút tiền. Tiếp tục tích trữ vật tư. Ô, kẻ tán ra đến rồi. Anh Lâm, anh nên biết tôi đến đây để làm gì. Còn mảnh đất này thì sao? Xong rồi. Theo giá cậu đưa ra trước đây có thể mua cho cậu. Cái gì? Anh thực sự đồng ý rồi. Đừng vì tôi một mẫu đất này. Trì hoãn Triệu tổng kiếm được nhiều tiền. Ha ha ha. Lâm lão đệ, vậy chúng ta liền trực tiếp ký hợp đồng. Lâm lão đệ, trang trại này bị sao vậy? Tại sao bạn đột nhiên nghĩ ra cách bán nó? Bởi vì tôi thiếu tiền à? Lâm lão đệ, bây giờ anh còn thiếu tiền không? Nói không chừng anh chịu đây, tôi có thể giúp đấy. Ô, ngày tận thế sắp đến. Gã béo này không chỉ mua nông trại, cho mình mượn tiền, là thiên thần nhân gian. Lâm Đông đã thế chấp 2 tài sản của cha mẹ mình, một siêu thị, 2 bất động sản, đã vay 80 triệu đô la. Lâm Đông định thu dọn đồ đạc, sau đó đi xuống siêu thị của anh ta. Siêu thị không chỉ có thịt sống, ngoài ra còn có một số đồ dùng hàng ngày. Lâm Đông mặc dù biến thành zombie nhưng có lý trí con người và giữ lại một số thói quen trước khi sinh như ghét bẩn. Ông chủ, ông về rồi. Đây là hóa đơn nhập hàng, anh kiểm tra đi. Tô Tiểu Nhu là sinh viên, thời gian rảnh rỗi làm bán thời gian trong siêu thị của Lâm Đông, kiếm tiền học phí. Không còn sớm nữa, em về nghỉ ngơi đi. Cảm ơn ông chủ. Sáng mai tôi có tiết, có thể phải chiều mới đến được. Sau này em không cần đến nữa đâu. Ông chủ, ông muốn sa thải tôi. Là tôi làm chỗ nào không tốt sao? Không phải là sa thải, gần đây tôi gặp chút vấn đề. Siêu thị không hoạt động nữa. Được rồi, tiếp theo là Lâm Đông sa thải toàn bộ nhân viên. Đồng thời, anh ta liên hệ với một nhà cung cấp mổ và các chủ trang trại khác. Xe giao hàng từng cái một, phần lớn là thịt sống. Tất nhiên cũng có một số đồ dùng hàng ngày. Và tất nhiên, vũ khí quan trọng nhất. Bởi vì trước ngày tận thế, sức sát thương của những vũ khí này vẫn còn rất đáng kể. Ngày trước ngày tận thế, lúc này Lâm Đông đã chuẩn bị xong không phải người. Nhưng lúc này anh ta vẫn cầm cây lau nhà, lau sạch siêu thị. Sạch sẽ đã trở thành thói quen của hắn. Lúc này ông chủ Lý, tôi đói rồi, lấy cho tôi cái gì ăn đi. Siêu thị đóng cửa, không có gì để ăn. Ôi chết tiệt, siêu thị không làm nữa.
Nói sao? Nhân viên nhà hàng xinh đẹp cũng không thể trêu chọc được nữa phải không? Hoàng Mao ca, chúng ta làm gì đây? Ông chủ Lâm mặc dù siêu thị không làm nữa, bạn cũng không thể nhìn anh em mình đòi. Mượn ít tiền đi ăn cơm thôi. Lâm Đông lúc này chỉ muốn hưởng thụ cuối cùng yên tĩnh, không thèm để ý đến anh ta. Vì vậy, anh ta ném ra một tá tờ 100 đô la. Ôi mẹ nó, cũng ương đấy. Hiểu biết, vẫn là phải Hoàng Mao ca ra mặt mới chịu. Mê mơ, đi theo đại ca. 3 ngày ăn 9 bữa. Các anh em, đi thôi. Đứng yên. Có chuyện gì, nghĩ ra cách chết chưa? Không phải nhổ một bãi nước bọt thôi sao? Có gì to tát vậy? Hai anh trai cũng ôm vai, nhìn Lâm Đông không quan tâm. Vừa rồi mới đến, bạn đã cho bạn tất cả tiền. Bây giờ khạc nhổ ở chỗ bạn, còn có thể làm gì nữa? Nhưng lúc này, tại sao lại là vấn đề lớn? Bây giờ là xã hội hài hòa. Hai tên côn đồ đã bao giờ thấy cảnh này chưa? Đôi mắt đầy sợ hãi, nhưng vẻ mặt của Lâm Đông lại đầy vẻ thờ ơ. Đối với Lâm Đông, người có kinh nghiệm về thây ma, không đáng nói. Đại ca, đừng giết tôi biết tôi sai rồi. Vâng, anh tha thứ cho tôi. Có phải tôi không nói gì không? Tôi cút đi, da của Lâm không dính rác. Nhưng Lâm có một cây thập tự nô. Mặc giáp vào đi. Mặc dù là 3 cái rác rưởi, nhưng dù sao cũng là công quỹ. Thời gian trôi nhanh, rất nhanh, 1 giờ trước ngày tận thế. Lâm Đông trở về chỗ ở của mình, mọi thứ đã sẵn sàng cho việc này. Khoảng cách đến ngày tận thế cũng đã bắt đầu đếm ngược. Sao mặt trời lại đỏ thế? Không biết. Chả nhẽ có hiện tượng thiên văn gì đó. Mọi người đang bàn tán, nhiều người trước mắt tối đen, chỉ dừng chân ngã xuống đất. Có chuyện gì vậy? Nhanh lên! Chuyện này trước cửa sổ Lâm Đông cũng trước mắt đen ngòm. Hạ gục tôi, cho hắn tỉnh lại, biến thành một thây ma. Quả nhiên vẫn là như vậy. Trong thây ma có thiên cung, chắc phải từ từ tiến hóa mới có thể khôi phục được. Lúc này đường phố bên ngoài vẫn hỗn loạn. Lâm Đông lại ở nhà ăn thịt Tào Nhã và cảm thấy năng lượng ăn thịt của anh ta liên tục bị hấp thụ, cơ thể cũng không ngừng được tăng cường. Phát sóng khẩn cấp, hôm nay bùng phát virus zombie, nhân loại gặp phải khủng hoảng lớn. Xin những người sống sót nhất định bảo vệ. Có lẽ là thăng cấp rồi. Có lẽ bản thân đã tích cực mất đi rồi. Lúc này điện thoại đến tin nhắn, Lâm Đông lấy ra xem một chút, tên người gửi là Từ San. Chồng, anh có sao không? Khắp nơi đều là thây ma. Giờ tôi sợ quá. Tôi bị mắc kẹt trong phòng ngủ, không còn nhiều thức ăn. Trong siêu thị của bạn có rất nhiều đồ dùng. Bạn có thể mang một ít đến cho tôi không? Được rồi, chống đỡ trước đi. Tôi sẽ đi sau. Yên tâm đi. Mấy ngày nữa bạn trai tôi sẽ gửi đồ tiếp tế cho chúng tôi. Được rồi, tiếp tục nào. Vừa rồi đến lượt ai? Đây là ngày đầu tiên của ngày tận thế. Tôi nhận được cuộc gọi cầu cứu từ bạn gái. Chồng, anh nhất định phải đến cứu em. Em chờ anh yêu anh. Hàng xóm, chúng ta có thây ma ở hành lang, ngay trước cửa nhà tôi. Giờ thì sao? Nhà tôi không có nhiều thức ăn, không giữ được. Mọi người đừng vội, zombie không mạnh. Tôi vừa bắn chết một cái bằng xẻng. Số người dám giết thây ma. Chúng ta phải cùng nhau ra ngoài và tìm kiếm nguồn cung cấp. Xem những cuộc trò chuyện nhóm, Lâm Đông rơi vào trầm tư. Hắn tuy là một thây ma, nhưng không có ý định tấn công hàng xóm. Đương nhiên, nếu có người không có mắt đến trêu chọc, Lâm Đông cũng sẽ cho bọn họ biết cái gì gọi là tàn nhẫn. Xem ra phải đi nói mấy tiểu đệ rồi. Nghe phía sau có người không có mắt đến làm phiền tôi. Cô gái này hình như là hàng xóm dưới nhà. Tôi nhớ khi cô ấy còn sống, là một vận động viên nhảy cao cấp tỉnh. Vì lý do đào tạo dài hạn, cô gái chân thẳng và dài, cảm giác mạnh mẽ, ngay cả khi trở thành thây ma cũng không cứng nhắc và tê liệt, tốc độ như người bình thường. Tư thế cũng được, nếu được nuôi dưỡng. Hoàn toàn nhanh nhẹn, hy vọng tiềm năng chỉ có hắn. Đi thôi, theo tôi mới có thịt.
Lâm Đông gửi tín hiệu cho cô ta, tương tự như một loại giao tiếp sóng não. Vô sư tử kiểm soát em trai đều dùng phương pháp này. Cứ như vậy, Lâm Đông nhận đàn em đầu tiên. Hắn mang theo nữ thầy mà đi lang thang trong hành lang. Không lâu, lại tìm được hai cái tư cách tốt zombie. Một trong số họ là huấn luyện viên thể hình, kích thước cơ thể mạnh mẽ. Đó là một ví dụ về sự mất sức mạnh. Và người còn lại là một bác sĩ sinh viên. Lý do Lâm Đông nhận anh ta là bởi vì trong mắt hắn có chút linh tính, tỏa sáng với trí tuệ. Lâm Đông mang 3 cái thây ma đến trước cửa nhà mình. Tất cả đều mạnh. Với sức chiến đấu hiện nay, Khô và Đảng không thể thiếu con người. Giá mà các người biết sử dụng vũ khí, xác sống cũng chưa chắc sẽ không dùng vũ khí nữa. Bảo đao đi trước đi. Xác sống có thể sống sót. Thời gian tới, Lâm Đông luôn ở nhà không ngừng ăn thịt. Thời gian rảnh rỗi sẽ dạy cho em trai thây ma một chút. Zombie em trai tiến bộ nhanh chóng, đã thành thạo phương pháp sử dụng vũ khí, thậm chí từ con dao dưa hấu lên đến 10 chữ cái. Trong 3 ngày này, Lâm Đông ăn rất nhiều thịt, hấp thụ rất nhiều năng lượng. Bây giờ làn da của Lâm Đông, vũ khí thông thường của con người không thể làm hắn bị thương nữa. Ai đang làm gì vậy? Siêu thị này trước đây không dỡ hàng ít hơn. Đập nó ra, chúng ta sẽ ăn uống không lo lắng. Nhưng thứ này thì sao? Chẳng lẽ đã có người đến rồi sao? Siêu thị đã được chuyển đi rất sạch sẽ, chắc chắn không phải do người sống sót. Chắc là ông chủ siêu thị này đã có kế hoạch trước. Ý anh là, đúng, tôi đã mua đồ ở đây trước đây. Nhà ông chủ siêu thị ở ngay trên lầu tòa nhà phía trước. Chúng ta đi tìm hắn đi. Nhưng tại sao người ta lại cho chúng ta vật tư? Không phải anh ấy quyết định. Nếu hắn biết tích trữ, chúng ta sẽ đi cướp. Chắc chắn rồi, vừa rồi tất cả những thứ này bị Lâm Đông trước cửa sổ nhìn toàn cảnh. Hắn đã đoán được điều này sẽ xảy ra. Cô đang tận dụng cơ hội này, kiểm tra khả năng chiến đấu thực tế của 3 tiểu đệ. Chắc là như vậy. Đông tử, gõ cửa đi. Bắn đi, bắn đi. Lao tử đến đây 3, 2,1. Bạn là chủ siêu thị phải không? Đừng giả vờ ngu ngốc, tôi biết anh có rất nhiều thứ. Bây giờ lấy nó ra, chúng tôi sẽ để bạn đi. Nhưng anh vẫn đeo khăn quàng cổ. Đang định ăn gì đó. Cô vẫn không khỏe. Ôi, thây ma. Biến thành thây ma cũng tốt, trực tiếp giết là được rồi. Vương Công nắm chặt phòng cứu hỏa. Trong ấn tượng của anh ấy, giải quyết một thây ma dễ hơn giết một người. Mê mơn, rất có thây ma. Súng trường. Mẹ ơi, thây ma dùng nô lệ để nhắm vào người. Còn có thiên lý không? Anh ấy bây giờ thế nào không có cách nào. Bây giờ chỉ có thể trốn họ, nô ra không bắn được. Vậy thì hãy chiến đấu với họ. Giao cho các bạn rồi. Nhẹ nhàng một chút. Lúc này một hồi chuông điện thoại vang lên. Lâm Đông liếc mắt nhìn, phát hiện âm thanh phát ra từ một bộ quần áo. Tất cả đều là Vương Thông phải không? Vương Thông, tôi khuyên bạn đừng nói chuyện. Nhanh chóng mang vật tư về. Tôi có vợ anh. Nếu không lấy lại được hàng. Hi hi. Thì ra Vương Thông này đi ra tìm vật tư, bị người khác ép buộc. Này, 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 Vương Thông, đừng giả chết với tôi. Hãy nghe giọng nói của vợ anh. Chồng cứu em. Bọn chúng không phải người. Lâm Đông nghe được chuyện này, trực tiếp cúp điện thoại rồi. Nhưng Lâm Đông cảm thấy, bạn có thể kiểm tra xem những người này đang trốn ở đâu. Qua lịch sử trò chuyện của Vương Công, nhanh chóng đã tìm ra manh mối. Trụ sở chính của họ ở một công trường xây dựng. Một thời gian nữa trôi qua, tất cả coi như là trụ sở giao hàng. Sau khi đọc những tin nhắn này, Lâm Đông tiện tay ném điện thoại di động xuống lầu lấy. Yên lặng ghi lại chỗ đó. Chồng anh thế nào? Tại sao bạn không trả lời điện thoại của em? Anh ổn chứ? Em thực sự lo cho anh. Làm ơn trả lời em đi. Anh đừng có xảy ra chuyện. Trả lời điện thoại của em đi. Em thực sự nhớ anh.
Mang đồ tiếp tế đến cho em đi. Em thực sự nhớ anh. Dù chết hay sống, em muốn gặp anh. Anh có thể đến tìm em không? Được. Ngày mai tôi sẽ đi tìm cô. Em đợi anh ở nhà tập thể của trường. Cố gắng mang thêm đồ ăn. Chúng ta phải sống. Nhanh lên, đến lượt tôi rồi. Đừng để hắn nghe thấy. Quả nhiên vẫn vậy. Lần này tôi có thể yên tâm coi cô thành vật thay thế rồi. Vào đi. Lẽ nào nhắm mắt? Vào hộp đen là có thể đổi chỗ. Chẳng lẽ bạn bị thây ma ăn thịt rồi? Có thể, tôi vừa nghe thấy tiếng xe hát. Chắc chắn là bạn trai của bạn đến làm phiền đến đám thây ma. Xem ra bạn trai cô rất yêu cô. Mạo hiểm lớn như vậy cũng dám tới tìm ngươi. Cùng với bạn gái của Lâm Đông, Từ Sa, ba người này đều là đội bóng rổ của trường. Từ Sơn làm đội viên, vì vậy kết nối với nhau. 20 tệ, tôi xem là một cái liếm chó. Liếm đến cuối cùng không có gì. Giờ thì sao? Lâm Đông này đúng là rác rưởi. Chờ một chút, hình như Tiểu Vương có động chân. Có người lên rồi. Ôi, có vẻ như bạn trai trò liếm của bạn đã xông vào. Mấy người lập tức lộ ra vẻ phấn khích. Bởi vì mấy ngày nay thức ăn trong phòng ngủ đều ăn hết rồi. Họ đã đói rồi. Thậm chí đối mặt với người đẹp như Từ Sa đã hết hứng thú rồi. Kế hoạch này gặp gỡ ba chàng trai, ghế cầm tay, ống thép tháo chân ra trốn ở hai bên cửa. Họ định đợi khi Lâm Đông vào. Hãy kiểm soát nó. Cướp đoạt vật tư. Vào đi. Đồ ăn đâu? Đồ ăn đâu rồi? Giao nhanh lên. Tôi thừa nhận đã nói dối bạn, nhưng đã đến lúc này rồi. Tôi không cần phải giải thích gì cả. Người không vì mình. Trời đất diệt. Mày nói chuyện đi. Đồ ăn giấu ở đâu vậy? Giao đi. Nếu không đánh chết ngươi. Dù sao cũng đã kết thúc rồi. Bắn ngươi cũng không mang tội. Con đói dữ dội khiến ba người trông dữ tợn. Chuyện này Lâm Đông cảm thấy cực kỳ ác nhân loại. Hình như không khác gì thây ma. Mất lý trí rồi. Sắp ăn thịt người rồi. Vật tư đâu? Tôi nói tôi chờ chết. Ha ha ha. Không phải các bạn chỉ là đồ ăn sao? Sau vài ngày tiến hóa, Lâm Đông đã khôi phục khả năng ngôn ngữ. Từ San sắc mặt tái nhợt, run rẩy. Điều này dường như hiểu. Lâm Đông là ông chủ của những thây ma này. Lâm Đông, không phải anh yêu tôi nhất sao? Tôi là vợ anh. Đừng giết tôi sẽ cho anh bất cứ thứ gì anh muốn. Vậy thì tôi muốn xem trái tim của bạn có đen không? Quả nhiên. Quá bẩn. Sau khi giết Từ San, tâm trạng của Lâm Đông rất vui vẻ. Lúc này bỗng nhiên nghĩ đến, có thể còn có đồ dùng trong nhà ăn của trường. Dù sao cũng đã đến rồi, nên thu thập thêm một chút. Có ai sống sót trong nhà ăn không? Bạn đi giúp bọn rác rưởi này. Đồ ngốc này. Bảo ngươi mở cửa, không phải bảo cậu đập cửa. Lâm Đông vào nhà ăn. Sảnh tầng 1 rất yên tĩnh. Trên mặt đất nằm vài câu thây ma. Rõ ràng họ đã bị giết bởi những người sống sót. Nếu có người sống sót ở đây, nên tụ tập trong nhà kho bên trong. Nghĩ đến đây, Lâm Đông đi thẳng về hướng nhà kho. Không lâu sau, phía trước xuất hiện một cánh cửa sắt lớn. Lâm Đông bước lên phía trước đẩy một chút. Dây thép không nhúc nhích, khóa chặt chắc chắn. Hơn nữa bên trong cửa có tiếng mưa nhỏ giọt. Tệ thật. Chết rồi, có thây ma đến. Làm sao? Đừng sợ. Tôi sẽ bảo vệ cô. Nếu không chúng ta chạy đi. Hai người phải đi. Ở lại đây cũng là lãng phí khẩu phần ăn. Lúc này trong nhà kho ngoại trừ đầu bếp và cặp vợ chồng nhỏ, còn một cô gái nữa, là nhân viên kho hàng của siêu thị trước đây của Lâm Đông. Tô Tiểu Nhu sau khi bị Lâm Đông sa thải lần trước, lại đến nhà ăn trong trường tiếp tục công việc bán thời gian. Ông ấy chắc không vào được chứ? Mấy thây ma này thật ngu ngốc. Cửa kính bên ngoài không vào được, chưa kể cánh cửa nhà kho bị khóa. Họ không mở được.
Cái gì? Tôi không biết, có thể là bị mất đột biến rồi. À, chạy đi. Chồng ơi, anh chờ em với. Đóng cửa lại. Phía sau một mảnh gió lớn yêu bạn cuối cùng nhìn lại. Đột nhiên trông kinh hoàng, bởi vì bạn đã đến trước khi chôn cất, không đủ khoảng cách im lặng. Thích sao không đau? Chẳng lẽ mình đã chết rồi? À, ông chủ cũ. Là tôi, cô gái này nhanh tay nhanh tay. Chính mình thiếu một người hầu. Dùng để dọn dẹp. Giặt quần áo hay gì đó hẳn là tốt rồi. Ông chủ, ông không sao chứ? Vâng. Tôi hỏi em trước. Em có muốn quay lại làm việc không? Tôi đồng ý. Tất nhiên. Bây giờ bạn nghỉ ngơi ở đây. Không làm gì cả. Tô Tiểu Nhu không ngốc. Có lẽ chuyện gì đang xảy ra cũng hiểu rồi. Hắn biết đây là Lâm Đông cho mình cơ hội sống. Trước đây làm việc cho Lâm Đông để kiếm tiền, bây giờ làm việc là đang kiếm sống. Cái thây ma này sao dữ vậy? Yên tâm, mấy cửa nhà đông lạnh này tất cả đều được làm bằng tấm thép trắng 5 cm. Cho dù xe tải cũng không hỏng. Xác sống này mạnh hơn nữa cũng không vào được. Cửa này khá chắc chắn. Nếu xe tăng không được. Ông chủ, tôi có chìa khóa kho lạnh. Cô bé này đúng là con búp bê mạnh nhất. Vừa vào đội thì lập công rồi. Tô Tiểu Nhu làm nhân viên kho hàng đương nhiên có chìa khóa kho lạnh. Cô đưa chìa khóa cho Lâm Đông. Lâm Đông ra lệnh cho thanh niên lùi lại, tự tay cầm chìa khóa bước tới. Đối với hành sáu của anh ta, xe tăng tự nhiên không hiểu. Bản thân bao cát to nắm đấm đều không đập được. Cây gậy nhỏ của hắn mở phát là ra. Tôi đã nói là thây ma đó không đập được. Chắc là đã từ bỏ tôi rồi. Ước tính đợi thêm một chút nữa. Các thây ma nên phân tán. Chúng ta có thể quay lại nhà kho. Vị trí khóa cạnh cửa. Tự nhiên truyền đến âm thanh cọc cạch. Đó là âm thanh cánh cửa bị mở. Làm sao có thể? Anh ơi! Lấy đồ chắn cửa đi. Là người hay là ma? Người không chết. Ừ. Thật bất ngờ. Hai tên khốn dám giam mình ở bên ngoài. May mà gặp được ông chủ của mình. Nếu không sẽ bị bọn chúng giết chết. Tiểu Nhu, xin hãy cứu tôi. Tôi không muốn bị ba người ăn thịt. Sống chết của cô. Không phải tôi nói là được. Phải xem ông chủ của tôi làm gì với bạn. Đại ca, tôi có thể nấu ăn. Tôi có thể nấu thức ăn cho anh. Tay nghề của tôi rất tốt. Không thể đánh bại nhà vô địch cuộc thi ăn gà. Vậy cũng không cần bận rộn như vậy. Ha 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 ha. Hàng hóa rất phong phú. Bộ này không phải không có gì. Thôi đi thôi. Ông chủ, ông sẽ không giết tôi, phải không? Mê mâng, cô quên rồi à? Tôi đã từng mở một trang trại. Câu này có nghĩa là gì? Coi tôi là lớp học sao? Tiếp đó Lâm Đông mang theo Tô Tiểu Long và ba tiểu đệ rời khỏi đây. Trên đường về là Tô Tiểu Nhu. Cô chủ động làm tài xế, thể hiện giá trị của người làm công ăn lương để ông chủ không tự sát. Ông chủ, tôi lái xe khá tốt, phải không? Vâng. Mà lúc này Lâm Đông trên đường về nhà. Tiền thuê nhà của mẹ nó, không phải thằng nhóc đó tìm đồ dùng rồi sao? Nó đâu rồi? Có lẽ đã chạy vào bụng thây ma rồi. Lâu như vậy không có động tính, chắc là lạnh. Không được đâu, anh Long nói anh ta gọi điện thoại rồi. Nếu không nói chuyện lại cúp máy. Chắc là không cần vợ trực tiếp bỏ chạy rồi. Đừng quan tâm nhiều như vậy, đi kiếm chút gì ăn đi. Tôi đang chết đói.
Ở đâu còn có thức ăn? Sớm đã bị người ta tặng hoa rồi, chờ đã. Ngươi xem thức ăn này không phải đã đến sao? Lần này sau khi xuất môn, khi xe của Lâm Đông đến gần hơn, hai người nhìn rõ hơn. Trên ghế lái vẫn là một cô gái xinh đẹp. Gặp phải chúng ta xem như là hắn xui xẻo. Bảo hiểm. Hai người, ra khỏi xe đi. Ông chủ thì sao? Xem hai người này ăn mặc, cùng với Vương Thông của siêu thị tạp hóa trước đây. Chắc là cùng một bọn. Đó là trong điện thoại của Vương Thông, nơi mọi người tụ tập. Người đẹp đừng sợ. Anh trai sẽ yêu bạn thật tốt. Người đẹp. Hình như có người gọi tôi. Ngoan ngoãn hợp tác, tha cho em gái một mạng. Khà khạc. Hợp. Người đẹp đừng sợ. Anh trai sẽ yêu bạn thật tốt. Vâng. Mẹ ơi. Này anh bạn, lại đây giúp đi. Có thuốc lá. Phải hút thuốc trước đã. Người đàn ông bán hàng vừa định chửi thề, nhưng có một cơn đau nhói ở cổ. Đã nhận được tình yêu của nữ thây ma, chắc là rất đau. Trời kiếp. Lăn vào đây. Tệ thật. Chắc hai người này ra ngoài không xem lịch vàng. Dám đến ông chủ. Đi thôi. Đến công trường xây dựng bên cạnh. Mặc dù Tô Tiểu Nhu không biết Lâm Đông đến đó làm gì, nhưng là một người làm công ăn lương, ông chủ nói đi đâu thì đi đó. Những cái khác đừng hỏi. Tô Tiểu Nhu khởi động lại xe, đi vòng quanh xe tải, đi về phía công trường xây dựng, theo dấu vết của bánh xe trên mặt đất. Chắc là có nhiều người sống sót ở công trường. Dạ vâng ông chủ. Lâm Đông để tránh bị làm phiền nữa, quyết định tiêu diệt hoàn toàn người dân ở đây. Sau khi nhận được tín hiệu săn bắn, ba em trai nhảy ra khỏi xe. Với khả năng nhận thức nhạy bén của thây ma, chúng đã cảm nhận được hơi thở của con mồi. Ha ha. Giám đốc Triệu, người ta phải sao mãi không thấy về? Không được. Con phải ăn chút thịt trước liếm một chút. Chỉ là không biết có phải đi kiếm virus không? Đây là ông chủ nên không? Bởi vì chỉ sau khi người chết, cơ thể mới tạo ra virus mềm. Cho nên chúng ta chỉ cần ăn sống, sẽ không có vấn đề gì. Tổng giám đốc Triệu không phải bác sĩ. Tôi xem, hay là tôi tự mình đưa người ra ngoài kiếm chút gì ăn đi. Không. Bên ngoài quá nguy hiểm. Tổng giám đốc Triệu, khi ông phát hiện ra tôi từng đánh nhau trên đường phố, cầm một con dao dưa hấu chém 3 con phố, thậm chí còn không chớp mắt. Thực lực của những thây ma kia còn không bằng người sống sao? Cậu sẽ không làm gì nếu không chớp mắt. Hình Thiên Long nhất thời có chút không nói nên tự lời. Nói là chém, người ta tự hỏi mình mắt có khô không? Tên béo này không định vác quan tài đấy chứ. Ngay lúc này, họ nghe thấy bên ngoài pháo đài có tiếng động cơ gầm rú. Có một chiếc xe chạy vào sân công trường. Tổng giám đốc Triệu có thể là người của lão nhị, họ đã trở lại rồi. Đi mau đi xem đi. Ha ha bạn. Có thiệt hại chết tiệt. Yên tâm. Xác sống không thể vào được. Xác sống này có đột biến không? Sức mạnh như vậy. Yên tâm, cho dù là khủng long cũng không vào được. Trừ khi bọn thây ma biết lấy máy múc đào chỗ này ra. Tôi xem lại xem con thây ma này trông như thế nào. Triệu Phú liếc mắt liền nhận ra Lâm Đông. Hắn hiện tại nhớ đến Lâm Đông trong lòng liền tức giận. Bởi vì Lâm Đông trước khi kết thúc bán trang trại cho chính mình và vay 80 triệu, đến giờ vẫn còn nợ tiền của mình. Đáng đời. Biến thành thây ma rồi. Đây là báo ứng. Nhưng Triệu Bằng cũng có chút thắc mắc. Lâm Đông này đều biến thành thây ma rồi, sao vẫn sạch sẽ như vậy? Tổng giám đốc Triệu, chúng ta không cần quan tâm đến họ. Dù sao cũng cứ để họ tùy tiện đi. Chắc lát nữa là phải đi rồi. À, với sức mạnh lá lách yếu của tôi bây giờ, một cú đấm có thể xuyên qua cánh cửa này. Nhưng như vậy sẽ làm bẩn quần áo, bố ạ.
Dùng cái này đi. Thấy Lâm Đông mở máy đào, mọi người đều ngốc. Sao lại có máy đào chứ? Chẳng lẽ thây ma đó là cựu sinh viên Lan Tường sao? Khi Lâm Đông tiếp tục đào hố, mặt đất bên trong pháo đài bắt đầu sụp đổ. Đi lấy đồ đi, sẵn sàng chiến đấu với họ. Liều chết với bọn chúng. Bọn chúng sợ đến bay màu. Lần đầu tiên anh ta nhìn thấy thây ma thì lại bình tĩnh. Đây là đường về. Chết tiệt thì sao? Mẹ kiếp. Được không? Tổng giám đốc Triệu, chúng ta làm gì đây? Xác sống sẽ đến đây sớm thôi. Bọn chúng sẽ dùng vũ khí, cũng biết lái máy đào. Chắc chắn có trí thông minh của con người. Có lẽ chúng ta có thể nói chuyện với họ. Này, vâng, Hình Thiên Long cảm thấy rất có lý. Nếu có thể nói chuyện, chúng ta có thể sống sót. Một niềm hy vọng mới trong lòng hắn. Hơn nữa tôi và Lâm Đông kia vẫn còn một chút tình bạn ở thế giới ngay tận thế. Hắn có thể sẽ để chúng ta đi. Vậy thì tốt. Hình Thiên Long lập tức ngưỡng mộ Triệu Bằng. Không hổ thẹn là tổng giám đốc Triệu, nhân mạch rộng rãi. Ngay cả khi ngày tận thế đến, nó vẫn có ích. Chờ một chút, anh Ly. Đừng giết tôi. Tôi là Triệu Bằng. Lâm lão đệ, anh còn nhớ không? Tôi đã mua trang trại của anh. Sau đó còn cho bạn vay rất nhiều tiền. Thì ra là chủ nợ. Vậy càng phải giết. Triệu Bằng suýt nữa thì nôn ra máu, đồng thời cũng phản ứng lại hình như mình nói sai rồi. Triệu Bằng vừa muốn giải thích, tiếc là không còn cơ hội nữa. Đi về. Ông chủ, chúng ta còn đi đâu nữa? Về nhà. Những ngày tới, Tô Tiểu Nhu được sắp xếp ở nhà bên cạnh Lâm Đông. Giặt quần áo mỗi ngày, dọn dẹp. Mà Lâm Đồng cũng không ngược đãi cô. Nó được cho ăn thức ăn của con người mỗi ngày. Ngay cả khi tâm trạng tốt, tôi sẽ cho cô bít tết hoặc cá đông lạnh, để cho cô nở năng ra thịt. Sau vài ngày, Tô Tiểu Nhu cũng dần dần quen rồi. Mà trong thời gian này Lâm Đông lại ăn rất nhiều thịt. Với sự tiến hóa liên tục, lượng thịt có thể tiêu hóa ngày càng nhiều. Trong đó đa số toàn là thịt bò. Anh đã ăn hết 100 tấn. Lâm Đông có thể cảm nhận rõ ràng, mỗi ngày đều trở nên mạnh mẽ hơn. Đầu ngừa quá. Giới hạn khả năng. Trung sinh trở lại biến thành thây ma, thức tỉnh linh hồn của cô máy thần thánh. Chuyện gì vậy? Tô Tiểu Nhu bị một ánh sáng vụt qua, phát hiện Lâm Đông ngồi trên ghế sofa xem tivi. Lúc này lại biến mất một cách kỳ lạ. Ông chủ đâu? Vừa rồi Lâm Đông đã thức tỉnh kỹ năng đầu tiên của hắn. Một trong những khả năng của mất trí nhớ là bí mật. Nhưng còn hơn thế nữa, hình ảnh kỳ lạ này người khác hoàn toàn không nhìn thấy. Có thể để Lâm Đông bỏ qua địa hình đi bộ. Nếu Lâm Đông đồng ý, hoàn toàn có thể không cần cơ thể cũng lấy trái tim của người khác. Hình như sẽ tăng hình như vậy. Người xuyên tường là tôi. Nhưng khả năng này sẽ tiêu hao tinh thần. Sau này ít dùng sẽ tốt hơn. Chuyện gì đã xảy ra? Ông chủ đâu? Vừa rồi ông chủ rõ ràng đang ngồi trên ghế sofa. Sao lại từ nhà bếp vào đây? Thật kỳ lạ. Ông chủ vừa xảy ra chuyện gì vậy? Không có gì. Tô Tiểu Nhu cũng không dám hỏi thêm cái gì. Tiếp tục lau sàn nghiêm túc. Trải qua sau nửa tháng này, 3 tiểu đệ tử thây ma của Lâm Đông cũng trở nên mạnh mẽ hơn rất nhiều. Kích thước của đồ vật lớn hơn, như phiên bản thu nhỏ của khổng lồ xanh. Sai rồi, lại đến lượt bạn. Tốc độ thây ma nhanh hơn. 2 cái vỗ tay sắc bén có thể tùy ý phát ra hậu ảnh, giống như một nhân vật trong trò chơi. Sau vụ bắt thần, đây gọi là Nghê Tiểu Bang. Chỉ có duy nhất kỳ lạ hơn là bác sĩ thây ma. Người này thích tháo rỡ. Thậm chí gần đây, ngay cả thây ma cũng được giải cứu. Tất cả các loại linh kiện ở khắp mọi nơi. Nhưng điều đáng nói là 3 cái này cương thi tiểu đệ cũng thu không ít. Em trai, lúc rảnh rỗi không có việc gì thì đều tụ tập gần tòa nhà. Xác sống trên đường phố gần đây. Tốc độ chạy của tôi nhanh hơn nhiều. Không giống như ngày tận thế vừa đến. Rõ ràng họ cũng đang tiến hóa. Không biết tình huống bên kia nhân loại là gì sao.
Công nghệ sinh học tech. Lập kế hoạch loại bỏ xác sống. Xóa xác sống. Công ty tech của chúng tôi đã phát triển vũ khí sinh học thợ săn 1. Có thể loại bỏ thây ma một cách hiệu quả, sắp đưa vào sử dụng cho các bộ. Cuộc sống làm mọi người rối tung lên, nhưng như vậy còn không đẹp bằng thây ma đâu. Quên đi, không liên quan gì đến tôi. Đừng đến tìm tôi. Đã kiểm tra. Một phần cơ thể con người đang tiến hóa. Mỗi 6 giây chạy. Theo phân tích của chuyên gia, nguồn gốc của sức mạnh đến từ hạt đá mọc lên trong đầu. Nếu ai đó cảm thấy ngứa đâu, rất có thể là dấu hiệu của sự tiến hóa. Quả nhiên, nhân loại cũng bắt đầu thay đổi. Chỉ là hiện tại xem ra là không có ai thức tỉnh năng lực. Tôi có đủ máu thịt để bổ sung, tích lũy vô số năng lượng. Cho dù đó là con người hay thây ma, ta hẳn là đều là lần đầu tiên ngưng tụ tinh hà, đạt được khả năng thức tỉnh. Chỉ là không biết người thức tỉnh là mùi vị gì. Lâm Đông đi ra ngoài tòa nhà, bên đường hung mạnh thây ma nhìn thấy Lâm Đông, tất cả đều tránh đường, mà 3 tiểu đệ đều tự do hoạt động đi. Lúc này không ở gần, Lâm Đông cũng không định mang bọn họ theo. Hơi thở gấp gáp. Có người ở đây. Vâng. Còn có người xem động tác của họ. Có phải là người thức tỉnh của nhân loại không? Mọi người xem trong đầu họ có cái gì không? Ở đây có người sống không? Giờ lại vui rồi. Chỉ là không biết bên trong có người đẹp không? Chắc chắn rồi, tôi nhớ người trông coi ở đây. Nói chuyện xong hai người đi đến cửa nhà kho. Này, bên trong không có ai sao? Chúng tôi là đội vô tình của nơi trú ẩn chính thức. Đến đây cứu hộ người gặp nạn. Còn sống sót. Cuối cùng cũng có người đến cứu chúng ta rồi. Hạ giọng đi. Đừng dẫn con quái vật đó đến đây. Và nếu họ nói dối thì sao? Mở như vậy không mở cửa được. Tôi thấy thông báo. Thực sự có sự tiến hóa của con người để thành lập đội quyết tâm. Đang giải cứu khắp nơi. Vậy, mở cửa ra đi, dù sao thì đồ ăn cũng sắp hết rồi. Không mở cửa cũng là chết. Một vài người thương lượng, hay là mở cửa. Hai người đàn ông lập tức chui vào, mắt trộm nhìn lên. Các anh là người của đội cứu hộ. Tất nhiên rồi. Đưa chúng tôi đi nào. Đừng vội, các bạn có thể. Nhưng có một điều kiện. Điều kiện gì? Các cô phải khiến bọn ta thoải mái. Mọi người cẩn thận. Xem cách họ ăn mặc. Không phải đội cứu hộ. Cô thông minh đấy chứ. Này, giúp tôi với. À, đó là ngày tận thế. Ai có thể cứu các ngươi? Lão đây là người thức tỉnh. Cả thế giới đều là của lão tử. Rõ ràng hai người này đã hóa thân thành tổ tiên. Nhưng ngay lúc này, một giọng nói trầm vang lên. Người thức tỉnh. Ngon không? Sao lại có con trai vậy? Lúc này, ba cô gái nhà Lai Tạo nhận đầy lỗ mắt, trong lòng sợ hãi. Bởi vì họ biết, không có ai ở đây để chữa trị cho người tốt. Hắn xuất hiện từ hư không. Thằng nhóc mặc rất sạch sẽ. À, khu vực phong tỏa. Trái tim ngươi thức tỉnh có mùi gì? Quỷ dữ. Lâm Đông quan sát chạy thức tỉnh toàn bộ trái tim, khám phá năng lượng trong đó, hình như không khác gì người bình thường. Theo tin tức chính thức, sức mạnh của người thức tỉnh hình như nó bắt nguồn từ căn nguyên trong não. Cái này có vẻ tốt. Lâm Đông bỏ đầu vào miệng. Quả nhiên cảm giác rất ngọt ngào, giống như người bình thường ăn mồi của người sơ tán. Và ý nghĩa của nó biến thành dòng nước ấm nằm trong biển chân tay. Rất thoải mái. Ngon lắm. Nhưng năng lượng tránh lạnh quá ít.
À, mẹ ơi, cút đi. Đừng giết tôi, đừng giết tôi. Giơ tay lên, Lâm Đông một phát liền giết chết hai người thức tỉnh, nhưng làm những người sống sót này sợ hãi không nhẹ. Đừng giết tôi. Hãy tha cho chúng tôi. Nỗi sợ hãi của vài người sống sót đối với Lâm Đông lên đến cực điểm, co lại thành một quả bóng, không ngừng kêu gào. Lâm Đông ánh mắt nhìn mấy người. Không làm, máu thịt người thường đối với hắn không có ý nghĩa bình gì, thường chỉ làm thức ăn cho chó. Không giết các ngươi. Thật sao? Tôi không phải là ác quỷ. Mấy người rất nghi ngờ. Hoan nghênh điều này. Trước đó, họ nghĩ Lâm Đông còn đầy đầu hơn ma quỷ. Và đây là lúc bên ngoài bỗng nhiên gió tanh kích thích. Vũ khí giết người vẫn còn khó. Một tiếng sói hú âm trầm vang. Cao vực vút tận trời, làm cho chúng tôi quá lớn tiếng, dẫn âm thanh quái vật đó trở lại. Lâm Đông quay đầu, qua các khe hở được đóng lại bởi các thanh thép, nhìn thấy một con mắt xanh đỏ, nếu có bóng đèn trọng đại, giữ lại khí giết người khát máu. Đang cố nhìn vào trong nhà, đó là con thú đột biến. Động vật trong cả sở thú, tất cả đều bị nó ăn hết. Nó đến để ăn chúng ta. À, cứ chạy đi. Đám xương già này của tôi, dù sao cũng sống đủ rồi. Để hắn ăn tôi trước đi. Lão Hoàn bắn một phát cho sói hai đầu, nhưng lông của sói hai đầu như kìm thép, da cũng cứng và không xương. Đạn tử là vô dụng với nó, trực tiếp bay kim gây mê. Điều này khiến con sói nổi giận, nhìn thấy bất cứ bức tường nào chui vào. Mà Lâm Đông đứng ở bên cạnh, hình như có ý tưởng gì đó. Thân thể rất khỏe mạnh, thớ thịt đều tăm tắp. Không biết thịt sói này sẽ có mùi gì. Những người sống sót nghe thấy Lâm Đông nói đều ngớ ngác. Hắn còn định ăn thịt sói, lúc này đã hoàn toàn khoan vào rồi. Cao hơn 2 mét đứng trước mặt Lâm Đông, hai cái đầu cúi thấp nhìn hắn, như thân thể của Tiểu Sơn đang tràn đầy cảm giác áp bức. Nhưng ánh mắt nhìn thẳng của Lâm Đông vẫn không sai. Khu vực phong tỏa. Con sói này có hai cái đầu. Vậy rốt cuộc là hai cái đầu hay một cái? Để xác minh câu trả lời này, Lâm Đông bước tới dùng tay gạt đầu sói ra. Tìm thấy bên trong hai đầu sói có thể mọc một cái đầu. Đầu hơi nhỏ, không bằng người thức tỉnh vừa rồi. Nếu nói đầu của người tuyệt tình là của anh Đào, con sói đó là Chê Di nhỏ. Lâm Đông nuốt hai cái đầu, năng lượng được hấp thụ hết, khí huyết của Lâm Đông lại lên rồi. Hắn rốt cuộc là quái vật gì vậy? Khi Lâm Đông về đến nhà, Tô Tiểu Nhu đã hoàn thành công việc nhà hôm nay. Ông chủ, quần áo của ông đã giặt xong rồi, có thể đổi bất cứ lúc nào. Nghỉ ngơi đi. Ông chủ, tôi cảm thấy đầu óc mình ngứa quá, có phải sắp thức tỉnh không? Không. Lâm Đông buông lời đánh giá Tô Tiểu Nhu. Quan sát một nửa tốt, gội đầu đi. Không trách tôi. Con thú không chỉ biến dị, một số còn kết hợp với xác sống. Tôi vừa bắn bằng máy bay không người lái. Mọi người mau xem. Bên ngoài vẫn còn nguy hiểm. Quái vật đột biến ở khắp mọi nơi. Nhưng những thứ này đều không liên quan nhiều đến Lâm Đông. Hắn an lành ở nhà. Trong nhà còn có người tầm thường hầu hạ. So với bên ngoài tòa nhà, nó hoàn toàn là hai thế giới. Ngoài ra bên ngoài còn có 3 tên tiểu đệ tay cầm. Số lượng em trai của em trai cũng lên tới hàng ngàn. Cho dù đó là người thức tỉnh hay động vật đột biến, cũng không dám dễ dàng đến đây làm càn. Cứ như vậy, Lâm Đông không ngừng ăn suốt 10 ngày. Trong thời gian này ăn rất nhiều máu thịt, hàng trăm tấn, không thể dừng lại. Sức mạnh của Lâm Đông tăng vọt. Lúc này cố ý mở ra, Phạm Sáu tăng gấp đôi, cách đó 20 mét và mạnh mẽ và lâu dài hơn. Bây giờ là nơi trú ẩn chính thức của thành phố Giang Bắc. Số người đã tăng lên 50.000 người. Trong số đó, những người thức tỉnh chiếm 7.000 và có một danh sách 100 người thức tỉnh hàng đầu. Số C đến J001 đến tín hiệu sức 100. Mạnh từ mạnh đến yếu. Chúng tôi đã gửi nhân viên cứu hộ. Trình Lạc Y, Tôn Tiểu Cường sắp hạ cánh xuống thành đại học. Yêu cầu những người sống sót gần đó chờ cứu hộ. Xem hình ảnh trên TV, vốn dĩ Lâm Đông cũng không để ý nhiều. Khi nghe hai cái tên này, Lâm Đông ánh mắt cẩn thận nhìn tới, tìm thấy hình ảnh của hai người đàn ông xuất hiện trên TV. Người đầu tiên là một cô gái, người thứ hai là một người đàn ông. Da có màu đen, má gầy, tóc xoăn. Quan trọng nhất là đôi mắt của hắn, một bên nhìn thẳng một bên nhìn chéo, tràn đầy trí tuệ. Hai người này Lâm Đông đều biết. Lâm Đông ánh mắt không tự chủ được. Hình ảnh treo trên tường,
Nó được chụp ở trại trẻ mồ côi, chứa gần như tất cả những kỷ niệm thời thơ ấu của anh ấy. Và hai người đó đều ở trong ảnh. Tôi nhớ là cô gái tên là Trình Lạc Y, có vẻ như bị bệnh tâm thần. Người đàn ông tên là Tôn Tiểu Cường, có dị tật bẩm sinh. Từ nhỏ mắt chỉ có một đầu vuông, một người gác, rồi bị cha mẹ bỏ rơi. Hình ảnh trên tivi trước mặt bạn hoàn toàn khuấy động ký ức trong lòng Lâm Đông. Nhưng cái này bệnh tâm thần, một năng lượng thấp, con có thể cứu người sao? Điều Lâm Đông không biết là Trình Lạc Y mặc dù bị bệnh tâm thần, nhưng khi ngày tận thế đến, cô đã trở thành nhóm người thức tỉnh đầu tiên và xếp hạng số 001 là mạnh nhất. Khả năng thức tỉnh của cô ấy là nỗi đau chết người, cơ thể càng cảm thấy đau đớn, sức mạnh càng mạnh, giới hạn trên cực cao. Còn Tôn Tiểu Cường thì xếp ở số 002, khả năng không sợ hãi. Người có chỉ số thông minh càng thấp thì càng can đảm. Tôn Tiểu Cường có thể vào trạng thái điên cuồng, kích hoàn toàn về không, nên CQE mạnh đã tăng đỉnh cao. Đi thôi, lúc này đằng sau Trình Lạc Y, một vài người sống sót run rẩy. Đây là phía sau mọi người, một lượng lớn thây ma ở góc hành lang lại lao ra, hút rượu như một dòng nước. À, chạy đi. Trần Lạc Y nhìn một cái, nhìn thấy nữ sinh rất nhanh sẽ bị thủy triều thi thể nuốt chửng, đóng cửa cầu thang lại. Ngươi vừa rồi sao không đi cứu Tiểu Duyệt? Con để hắn ở bên ngoài. Không cứu được hắn. Tiểu Duyệt là bạn học của chúng ta, bình thường người rất tốt. Chúng ta phải cứu anh ta, không thể dễ dàng từ bỏ bất cứ ai. Con có tiểu khu cứu người không? Không. Làm tốt lắm. Tận thế giết thánh trước. Trực thăng trên mái nhà, chúng ta lên đi. Trình Lạc Y theo cầu thang. Trong hành lang rất yên tĩnh, không có thây ma. Thỉnh thoảng nhìn thấy mấy cái thây ma, thi thể đã bị giết từ lâu rồi. Người đã giết những thây ma ở đây là tôi đây. Chàng trai trẻ này là học sinh của trường, nhưng đã trở thành người thức tỉnh. Đi với tôi đến chỗ trú ẩn. Tại sao tôi lại đến nơi trú ẩn? Ở đó còn phải bị người ta kiểm soát nữa. Bên ngoài thì tốt biết bao, tự do tự tại. Ta xen sống các người liền ở lại cùng ta đi. Trương Húc, ông điên rồi. Một số người đột nhiên có được khả năng, tính khí chắc chắn sẽ thay đổi. Ồ, vẫn thoải mái. Á. Nỗi đau chết người. Có thể đi. Trần Lạc Y vừa đưa người sống sót lên mái nhà, phía xa nghe một chiếc trực thăng. Ngoài ra còn có một nhân vật bán hàng quay lưng lại với họ. Người này chính là Tôn Tiểu Cường của kẻ thức tỉnh số 002. Điều kỳ lạ là trong tay hắn còn có một con thây ma. Lắc. Tôi là người thứ hai, nhận được vui lòng trả lời. Này, cậu làm gì thế? Tôi đã cứu người xong rồi. Muốn hỏi tình huống của bạn là gì? Có phải gặp rắc rối không? Cậu cứu cái gì vậy? Vừa rồi vẫn là một người. Khi nào thì đột biến? Xin lỗi. Mà việc này Lâm Đông bên này không chỉ nhìn cứu viện, cũng theo dõi điện thoại. Quên đi, ai có thể cho tôi chút gì ăn? Có thể thịt dài. Tôi là người mẫu chuyên nghiệp. Nhưng đói không được. Để tôi cho người chút sữa. Trên lầu, đó là sữa đúng không? Theo nghiên cứu của công ty chúng tôi, xác sống cao nhọn có thể tạo ra não trong đầu. Người mãn kinh hấp thụ nó, có thể nhanh chóng nâng cao năng lực. Vì vậy, công ty chúng tôi hiện đang bắt giữ vua sư tử và đặt tên cho nó là chiến dịch vô săn. Công ty Tech này giúp một chương trình dọn dẹp thây ma, bây giờ lại mở chiến dịch vua săn. Gần đây rất kiêu ngạo. Thằng nhóc này sao còn khóc nữa? Có người đến bắt nạt tôi. Chuyện gì vậy? Đó là con người, họ chiếm nhà tù, muốn săn chúng ta. Trong đó còn có người ngưng tụ ra sông Kinh, có thể điều khiển ngọn lửa. Lâm Đông đã nghĩ ra chuyện gì rồi. Một khi bộ não của người quyết tâm tiến hóa thành thủy tinh, sẽ thức tỉnh năng lực. Rõ ràng đó là một âm đạo lửa. Không biết não thủy tinh có mùi gì? Chắc chắn là tốt hơn não bình thường. Lâm Đông ở nhà nửa tháng, tôi nghĩ cũng nên đi dạo. Vì vậy, anh ta ra hiệu cho các chàng trai đi săn. Xe tăng ngừng khóc.
Tiếng hét này dường như gây ra phản ứng dây chuyền. Hàng nghìn xác chết gần tòa nhà, tất cả đều phấn khích, tiếng gầm gừ liên tục, toàn quân tấn công. Ôi, thoải mái. Còn có anh Trương, máy bay không người lái chúng tôi thả ra đã chụp được. Có gì đó đang đến theo hướng đó. Mất thủy triều, Trương Tiểu Viễn mặt không đổi màu. Không sợ lắm. Thay vào đó suy nghĩ lại, nếu là thất triều, phải có sư tử dẫn đường, có thể săn được, nhận được não bình thường. Chúng ta ra ngoài làm đi. Lập tức Trương Tiểu Viễn đi lên tháp canh cao cường. Nhìn xa xăm, quả nhiên nhìn thấy trên đường phố một mảnh đen kịt. Vô số thây ma chạy như điên, tiếng gầm không ngừng, rất hung dữ. Chờ họ tiến vào phạm 6 tấn công. Bắn đi. Vâng. Ha ha. Hả? Trước khi Trương Tiểu Viễn đánh nhau và đánh nó đi, rõ ràng anh ta đã trở lại để trả thù. Thậm chí còn có thể mang hận. Anh ơi, nhìn kìa. Là người hay ma? Bắn tên vào hắn đi. Lĩnh vực mở rộng. Mau rút lui. Quay về phòng an toàn. Những tên lính canh dưới bức tường lửa đã rút lui vào tòa nhà phía sau. Trương Tiểu Viễn quét qua, phát hiện bóng dáng của Lâm Đông đang từng bước đi tới. Hắn cũng không muốn ở lại lâu, vội vàng nhảy từ tường cao xuống, quay trở lại tòa nhà. Sau cuộc đối đầu ngắn ngủi này, trong nhà tù có hơn 100 lính gác, chỉ còn lại dưới 40 người, mà Lâm Đông hầu như không có tổn thất gì, dẫn đầu đội quân thây ma tiến thẳng vào. Đám thây ma này quá dữ dội phải không? Chúng khác với thị trường trước đây. Mày đã thấy thây ma nào dùng vũ khí chưa? Nói ra, bạn có thể không khoe khoang. Tôi vừa suýt để thây ma dùng dao chém chết. Liên lạc với trụ sở bằng điện thoại vệ tinh, yêu cầu hỗ trợ. Bây giờ chúng ta đã an toàn, nhưng cũng không thể bị thây ma nhốt ở đây được. Đồ ngốc không vào được. Trương Tiểu Viễn không lo lắng chút nào, xây nhà an toàn này để ngăn chặn sức mạnh của xe tăng. Con người chết tiệt. Xe tăng giận dữ, bị tức giận liên tục gầm gừ. Trương Tiểu Viễn phân tích dựa vào trí thông minh của xe tăng, chắc chắn không thể dẫn đường cho một người được đào tạo bài bản như vậy. Chủ nhân có người khác, chắc chắn là thanh niên sạch sẽ đó. Đột nhiên, tất cả gương tang lễ đồng thời yên tĩnh lại. Chuyện gì vậy? Tại sao họ đột nhiên im lặng? Những thây ma này lạ thật. Mặt trăng sáng anh trai, mấy thây ma này lạ quá. Không sao đâu, dù sao họ cũng không vào được. Chúng ta chờ cứu viện là được rồi. Ba, với xác chết của mẹ tôi. Vào đây cắn tôi đi. Đúng. Các ngươi không phải giỏi sao? Một số lính canh dựa vào sự an toàn hiện tại của họ chỉ muốn chút giận thôi. Ngay cả nô lệ, thủ lĩnh, bóp cò bắn ra cả bàn. Nhưng khi ánh sáng phần nuốt chửng, Lâm Đông bước vào bóng dáng, đột nhiên biến mất. Tốt lành. Thằng ngu Trương Tiểu Viễn đã phát hiện ra Lâm Đông biến mất rồi. Sự bất an mạnh mẽ bao phủ trong trái tim tôi. Hắn đâu rồi? Mẹ kiếp. Sao hắn lại vào đây? Chuyện gì vậy? Chết tiệt. Anh ấy không phải là thây ma. Hắn là ma. Là người thức tỉnh của sự ngưng tụ vàng và thể chất vượt xa người bình thường. Trong lĩnh vực mạng video hầu như không thể hoạt động. À. Chết. Lần đầu tiên chiến đấu với người quyết tâm. Không biết bây giờ tôi thế nào. Hãy thử nó. Mặc dù là thử nghiệm, nhưng đối diện thể hiện sự thức tỉnh của Kinh Kha. Tuyệt đối không thể khinh địch. Vì vậy, Lâm Đông cũng có quyền lực tương tự.
Bàn tay của xe đẩy Trương Tiểu Viễn, lúc này đều là ánh mắt. Vừa rồi còn cầu nguyện Trương Tiểu Viễn là chính mình, nhưng không ngờ lại sống ở giữa vòng tròn này. Hắn đã giết nhau. Đối phương quá mạnh. Hắn không phải ma, hắn là ác quỷ. Ngày tận thế đã đến. Năng lượng và siêu não. Tốt đấy, coi như là bát cơm. Năng lượng của cái vỏ vàng này tương đương với ít nhất 10 cái đầu. Đến lượt các bạn ăn cơm, nhớ phục vụ bạn. Các ngươi ngay cả kiến cũng không dám lại thành một thây ma giết người không chớp mắt. Vừa rồi, tôi đã phá hủy một căn cứ sinh tồn của con người, nhưng phần còn lại của nhân loại đầy bạn đâu mà còn dám phái tiểu đội tuyệt tình đến tấn công ta. Ông chủ vừa rồi làm gì vậy? Không sao đâu, ra ngoài ăn cơm bắt tay. À, thế giới đã kết thúc rồi. Bên ngoài đâu có cơm cầm tay gì. Quên đi, hay là đừng giao tiếp nữa, không có ngôn ngữ chung. Tiếp theo trong dừng lại ở nhà chờ, mặc cho đám quỷ bên ngoài nhảy loạn cũng không liên quan gì đến hắn. Vẫn hấp thụ năng lượng mỗi ngày, tiến hóa liên tục, ăn thịt quá nhiều. Hiện tại đối với thực lực của mình đều có chút mơ hồ. Từ Lam Đông biểu thị người chuyển đổi Trương Tiểu Viễn, vụ việc này cũng gây ra một cuộc tấn công lớn trên mạng. Cho dù đó là nơi trú ẩn chính thức hay là công ty Tết đều đặc biệt quan tâm. Và đối với vấn đề này, công ty Tết cho biết rất không phục. Rất nhanh sau đó lại đưa ra một tuyên bố khác về sự sụp đổ của nhà tù. Công ty tôi sẽ không bỏ cuộc. Đánh chết Trương Tiểu Viễn. Vua sư tử, chúng ta đã tìm thấy manh mối. Sẽ sớm tìm ra vị trí của tổ xác. Công ty tôi sẽ gửi đội cứu viện đến. Và kẻ săn đuổi đam mê giết người cuối cùng. Loại bỏ tất cả các thây ma khỏi tổ của chúng. Hành động diệt vong. Tiếp đi. Tiếp đi, đó là một lời nhắc nhở rằng tôi nên tiếp tục giết người. Của anh Đào thức tỉnh vẫn chưa ăn đủ. Tiểu Bát đi ra ngoài tìm kiếm dấu vết của người thức tỉnh nhân loại. Ha ha. Tôi đã tìm thấy một nhóm người. Họ trốn trong siêu thị Đại Phát, bảo vệ một nhà kho. Trong đó có hơn 10 người thức tỉnh, ăn mặc như những người ngày nay để làm giàu. Đi xem đi. Đêm là thời điểm tốt nhất để đi săn. Nhưng lần này thì khác. Đám thây ma đều không phát ra âm thanh, lặng lẽ đi theo phía sau Lâm Đông, hướng tới mục tiêu. Lúc này trong siêu thị Đại Phát có hơn 200 người. Trong đó có 12 người quyết tâm. Rất nhiều thứ. 5 khỉ thắng ngựa mới có thể dùng lại toàn bộ. Chỉ có chúng ta hơn 200 người này, chỉ cần mang đồ cũng phải mệt chết. Ai quan tâm, đợi đến khi lên đây gửi người đến đi. Dù sao chúng ta ở đây có ăn có uống, có thuốc lá và rượu. Cứ canh chừng như vậy đi. Điều quan trọng là không quay lại công ty. Bên ngoài luôn cảm thấy không an toàn. Không thể nào, bạn không lo lắng về việc có thây ma vào đi. Chúng ta có 12 người thức tỉnh. Xác sống vào là chết. Tôi hy vọng thế, nhưng điều họ không biết là lúc này bên ngoài siêu thị bị hàng ngàn xác chết làm chủ. Họ lặng lẽ đứng đó bối rối. Chỉ cần Lâm Đông một tiếng ra lệnh, họ sẽ không quan tâm. Hạn hán không tính phí cho cái chết. Rất nhiều siêu sao trực tiếp tấn công tiểu đệ dễ bị tổn thất nặng nề. Hay là tự mình ra tay trước, tìm cơ hội để giết một vài người quyết tâm, sau đó lại phát động tổng tấn công. Lập tức Lâm Đông nói với các em trai ở lại chờ, đi lên một mình. Theo bước chân hắn, bóng tối biến mất. Từ từ biến mất rồi. Tôi cũng phải cẩn thận. Sư tử vương quốc có thể dùng tối đa 5 phút. Lâm Đông tiếp tục đi về phía trước, đến sảnh tầng 1. Có hàng chục người làm sàn ở đây. Hầu hết mọi người đã ngủ rồi. Cậu bé, tóc cậu đã rụng hết rồi. Vẫn thức khuya ở đây. Đến mục tiêu xuất hiện. Đây là cái đâu? Trần muối cũng vậy. Lâm Đông cũng không kén ăn trực tiếp vào miệng.
vẫn dịu dàng như của anh Đào. Nếu họ thức dậy, tin thấy ngủ bên cạnh người chết, chắc là sợ lắm. Cũng may là tôi tương đối thương Hương Tiếc Ngọc, giúp các bạn nhé. Tiếp theo Lâm Đông làm như vậy, giết 5 lá bài liên tiếp và nuốt chửng bộ não của họ. Để tiếp tục thưởng thức món ngon, Lâm Đông định tiếp tục giết người. Hắn lại xuyên qua tường, nhưng lại trực tiếp đến một nhà kho lớn như vậy. Tốt, và những điều bất ngờ. Ngay lúc này, bên ngoài canh gác 2 thức tỉnh đã. Sau khi mơ hồ phát hiện có gì đó không ổn lắm. 5K, đã qua 2 giờ 5 phút rồi. Sao con chó không đến canh gác thay chúng ta? Không muộn đâu, có phải không? Tối qua bị mù chân ngắn. Tôi sẽ đi chào anh ta. Có thể là cố ý không tiếp quản, muốn ở lại thêm chút nữa. Chó thừa lại tiếp quản. Dậy đi. Này, cậu có nghe thấy không? Đừng giả chết với tôi. Có chuyện rồi. Sắp đến rồi. Thanh niên hoảng sợ kêu lên, hoàn toàn phá tan sự tĩnh lặng của đêm. Chúng tôi thức dậy trong giấc ngủ, đi lối này. Cái gì vậy? Có chuyện gì vậy? Không phải là có thây ma vào sao? Một đám người sống sót tụ tập lại, người thảo luận 3 chữ. Chỉ là không ai chú ý đến sự linh động trong đám đông, nhìn chằm chằm vào tất cả những điều này một cách vô cảm. Tiểu Lưu bị sao vậy? Đại ca cháu giết hắn chết rồi. Lý Nam nhìn vào trong nhà, lông mày nhăn lại ngay lập tức. Với nhận thức nhạy bén của anh ấy, đã nhận thấy năng lượng bên trong bộ phận nhỏ màu xanh hoàn toàn không có. Rõ ràng là bộ não đã bị đào bới, điều này không thể được. Đầu vẫn ổn. Đầu bị lấy đi rồi. Người sống bên cạnh giao đơn hàng ra hỏi một chút. Tôi không biết. Lý Nam nhìn về phía trước, tin thấy 4 phòng liên tiếp, lúc này vẫn đóng chặt. Trong lòng nhất thời đập thình thịch một chút. Người thức tỉnh có nhận thức nhạy bén, họ không thể không nghe thấy tiếng động lớn như vậy. Đường Bi Nân buộc phải mở 4 cánh cửa. Bên trong không có gì bất ngờ, đánh một cái xác lạnh lẽo. Nhà kho Nam Kinh. Bên trong nhà kho cũng không còn nữa. Ảo giác, chắc là ảo giác. Không. Tôi chắc chắn đã trúng tinh thần của người khác. Nhưng mặc kệ Lý Nam tập trung như thế nào, phát hiện trước mắt đây là hiện thực, không phải ảo tưởng. Làm sao có thể? Chắc là có gì đó vào đây. Chắc rồi. Có thể lặng lẽ giết 5 tên tuyệt cảnh và luôn luôn bị thương. Đây là năng lực gì vậy? Tôi cũng không rõ. Nhưng anh ta có thể vẫn chưa đi. Ẩn nấp trong tòa nhà này. Vì sợ bật đèn sẽ dẫn đến nhiều thây ma hơn, cho nên mọi người chỉ có thể dựa vào điện thoại di động chiếu sáng. Sau khi biết có một con quái vật đã giết 5 người thức tỉnh, ẩn nấp trong bóng tối, một cảm giác bất an mạnh mẽ trong trái tim của tất cả mọi người. Nhưng lúc này Lâm Đông đang đứng trong đám người. Bên kia còn có 5 người tổ chức thanh minh. Phần tiếp theo tương đối mạnh, ước tính rõ ràng khả năng của Thanh Hà không rõ. Đừng vội vàng giành công, bạn có thể chơi với họ. Ở đây hết thức ăn rồi. Sau này làm gì? Tiểu Tuyền, hôm qua tôi tặng bạn một miếng sô-cô-la phải không? Trả lại cho tôi. Lang ca, anh đưa chúng tôi về công ty Thái Hoa không? Nếu không yêu cầu tiếp tế cũng được. Cái này tôi sẽ cân nhắc. Tự làm mất hàng trăm triệu vật tư và 5 người thức tỉnh đã chết. Nếu công ty đổ lỗi, có thể trực tiếp thử nghiệm bản thân trên cơ thể sống. Không được, nghĩ cho bạn một cách nhé. Ngẫu nhiên, 7 người quyết tâm đến với nhau và bắt đầu làm tổn thương bạn. Tôi nói đi. Chuyện này không thể báo cáo với công ty. Chúng ta phải lấy lại sự xấu hổ. Nam ca bây giờ không có manh mối gì cả. Làm thế nào để chúng tôi tìm thấy? Nhất định sẽ tìm được tổ tiên. Đều đi nhiều như vậy vô liêm sỉ. Không thể nào không có dấu vết gì cả. Và con quái vật đó rất có thể vẫn còn ở trung tâm mua sắm. Chúng ta có thể huy động những người sống sót cùng nhau tìm kiếm. Tôi không tin là không có người sống sót. Họ sợ chết khiếp. Còn có gan tìm quái vật. Những người đó chắc chắn sẽ không đồng ý. Không đồng ý cũng phải đồng ý. Công ty chúng tôi không phải là nhà thờ Đức Bà. Cứu họ là vì giúp ngũ tử.
Giờ là ngày tận thế, những người có giá trị được sống. Sau khi thương lượng, Lý Nam lại trở về trước mặt những người sống sót. Mọi người nghe đây, chúng ta vừa rồi đã thương lượng một chút, bây giờ vật tư bị mất, chúng ta không thể ngồi chờ chết. Trong thời điểm nguy hiểm, chúng ta nên đoàn kết hơn. Lấy lại đồ đi. Đen đen. Có thể có quái vật trong trung tâm mua sắm. ID. Dù sao thì tôi cũng không đi. Chính là chúng ta một đám tinh khôi đều bị giết. Chúng ta chỉ là người bình thường, gặp phải quái vật không thể nghi ngờ lẫn nhau. Giải quyết quái vật, đó là việc của người thức tỉnh. Tôi đâu có thức tỉnh. Còn các cậu thì sao? Các cậu không đi thì phải đi. Ta không có nghĩa vụ bảo vệ các ngươi. Nếu không muốn ra sức, chỉ muốn ngồi và tận hưởng, tôi sẽ ném chúng ra ngoài cửa hàng. Những người sống sót nhìn thấy bạn khó khăn. Giá trị này không giống như trò đùa. Hơn nữa cảm giác áp bức của người thức tỉnh rất mạnh, để bọn họ không dám phản kháng. Chúng ta có thể sống đến bây giờ, tất cả phụ thuộc vào vật tư nhà kho. Đồ bên trong không ăn ít. Đi tìm là nên. Chúng ta nhiều người như vậy, ngươi có gì phải sợ? Nếu như con quái vật đó chỉ là năng lực kỳ quái, sức chiến đấu rất yếu. Có lý. Luôn có điểm yếu. Không thể làm mọi thứ được. Tôi Lý Nam có thể đảm bảo, nếu ai đó tìm thấy nguồn cung cấp hoặc cung cấp manh mối mạnh mẽ, công ty Tết sẽ thưởng cho anh ta đủ thức ăn trị giá 1 năm. Tôi đi 1 năm. Tôi muốn xem con quái vật ở đâu. Làm thế nào để đi tìm anh ta? Lén lút cũng là khả năng đánh lén. Mọi người bật đèn pin hoặc dùng điện thoại di động để thắp sáng. 3 năm cùng nhau bắt đầu phân tán tìm kiếm. Trong đám đông, Lâm Đông nhìn chằm chằm vào 7 người thức tỉnh kia, tìm cơ hội để giết chúng. Thân hình hắn lùi lại và bóng tối màu mực. Nhưng 7 người thức tỉnh kia lại rất cẩn thận, luôn ở bên nhau, không bao giờ xa nhau. Khi họ tìm kiếm từ sảnh tầng 1 đến tầng 6, nhưng vẫn không có gì. Lạ thật. Tôi đoán là con quái vật đã rời đi. Phía trước nhiều vật tư như vậy, giết 5 người chúng ta mà không chạy, người ta giữ lại làm gì? Vâng. Vậy thì rắc rối rồi, nửa tiếng rồi. Tôi vẫn luôn giữ nước tiểu. Vừa rồi còn không dám đi tiểu. Vậy tôi đi vệ sinh trước đã. Thành Ngữ, bạn đi với tiểu tiện. 2 người. Có thể có một người chăm sóc. Vâng. 2 người đi thẳng đến một hành lang dài. Dù sao cũng là ngày tận thế rồi, tìm một nơi không có ai để giải quyết ngay tại chỗ. Môi trường trong hành lang không có người ở tối hơn. Nhanh lên. À, đúng lúc đó, một cảm giác bất an không thể giải thích được. Đó là trực giác của người thức tỉnh, bảo tôi gặp nguy hiểm cực độ. Đi vệ sinh nơi công cộng là không đúng. Và hình phạt là ta sẽ giết các ngươi.